Soja lại gây chuyện với Nashima, bắt Nashima bồi tiền thuốc. Con trai lớn chạy tới can ngăn Soja, bảo Soja phải bồi thường Lều. Nashima phản ứng lại Soja, bảo cô đừng tiếp tục gây chuyện, trước tiên hãy bồi thường Lều. Soja không chịu, bắt họ trả tiền thuốc trước. Con trai lớn bảo Soja đi đi, anh không muốn nhìn thấy cô nữa, cũng không cần Soja bồi Lều, coi như bỏ qua, chuyện cũ xóa bỏ hết. Nếu Soja còn đòi tiền thuốc, anh sẽ không nhịn nữa. Soja nằm xuống ăn vạ, bảo ông bố chồng tới xem, nói con trai lớn và Nashima gây áp lực cho cô, muốn ông bố chồng làm chủ. Ông bố chồng bảo mọi người tránh ra, nói nằm đất lạnh lắm, bảo Soja đứng dậy. Soja nói không đứng, hôm nay nhất định phải xin lỗi và bồi tiền thuốc. Ông bố chồng thấy Soja cố chấp, cũng không can thiệp nữa. Ông nói với Soja, chuyện này ông không quản, muốn làm gì thì làm. Ông vào trong nghỉ, ông bố chồng rời đi. Soja lại quay lại, định phá bếp con trai lớn vừa xây. Nashima không cho phép, hai người lại giằng co. Nashima trùm khăn lên đầu Soja, đẩy cô ra xa. Nashima áp chế được Soja. Con trai lớn cũng tới can thiệp, bảo Soja rời khỏi đây, nếu không đi, lại sẽ to chuyện. Soja ngồi dậy gọi ông bố chồng, muốn ông bênh vực, nhưng ông đã đi xa. Con trai lớn kéo Soja ra ngoài, bảo đừng làm ầm lên. Soja nói chờ có dịp, sẽ đốt lều của anh, khiến anh không có chỗ ở. Con trai lớn nói sắp xây nhà rồi, không cần lều nữa. Soja đáp, nếu anh xây nhà cô sẽ tới phá, không cho anh xây xong. Con trai lớn nói, chuyện xây nhà còn xa, đừng khoe khoang. Lần trước vì khoe khoang mà Soja lấy mất tiền, suýt nữa không mua nổi đất, giờ lại quên mất, lại bắt đầu khoe. Soja bị đẩy đi rồi rời khỏi. Cô tìm ông bố chồng than phiền, muốn ông đòi lại công bằng. Ông bố chồng nói, ông có thể banh Soja, nhưng trước khi đi tìm con trai lớn, phải dọn dẹp sân trước. Soja không muốn dọn định đi, thì bị ông bố chồng giữ lại, bắt buộc phải quét sân. Soja không thoái thác được, đành cầm chổi dọn sân. Trong nhà hết củi nấu ăn, con trai lớn đi nhặt củi ngoài bụi. Người quay phim biết anh sống khó khăn, nên mang đồ tiếp tế tới. Có cả đồ ăn và chậu cùng bột giặt. Con trai lớn đưa đồ cho Nashima, bảo cô cất đi, chừng này đủ dùng vài ngày, nhớ đừng để Soja thấy. Sắp xếp xong cho Nashima, anh sang bên chất củi. Người quay phim hỏi sao chưa đi làm, không đi mượn tiền ông chủ à, sao vẫn ở nhà. Con trai lớn nói hết củi rồi, nếu anh không nhặt thì Nashima phải đi, anh không nỡ để cô vất vả, nên dọn xong củi rồi mới đi. Lần này nhặt được khá nhiều, dùng được một thời gian. Lý do không đi làm của anh lúc nào cũng nhiều, NGI nào cũng khác. Nashima cũng quen rồi, nhưng cô không muốn anh cứ ở nhà mãi. Cô bảo củi đã có rồi, cứ để đó, lát cô dọn. Con trai lớn nói, quần áo đi làm bẩn rồi, nhờ Nashima giặt giúp, không thể mặc đồ bẩn đi làm. Nashima tạm dừng việc khác để giặt. Lều sắp bung ra, cô lấy dây buộc lại cho chắc, rồi đi đun nước giặt đồ. Cô nói trời lạnh quá, giặt nước lạnh không chịu nổi, đợi có nước nóng rồi giặt. Con trai lớn bảo cô cố chịu, khi mượn được tiền, sẽ mua máy giặt cho cô, còn kéo điện vào, để cô đỡ vất vả. Con trai lớn chỉ giỏi hứa hẹn, nhất là với Nashima. Nashima nói, cô không cần máy giặt, cô muốn có nhà, bảo anh đừng chỉ nói miệng, phải hành động. Con trai lớn nói, chỉ cần đồ khô, anh sẽ đi làm ngay, bảo Nashima tin anh. Nashima muốn anh sớm đi làm, nên không chờ nước nóng nữa. Cô dùng nước lạnh giặt luôn. Một lúc sau đồ đã giặt xong, nhưng không có chỗ phơi. Nashima đành phơi nhờ lên tường nhà hàng xóm. Xong xuôi mọi việc, con trai lớn cũng xếp xong củi. Anh nói trời lạnh, nhờ Nashima đun nước pha trà. Nashima bảo anh tự làm, việc nhà còn chưa xong, cô phải tiếp tục dọn. Con trai lớn muốn uống nước, Nashima bảo tự đun, cô còn việc khác. Con trai lớn đun nước, phát hiện tấm thảm trải dưới đất không còn, liền hỏi Nashima thảm đâu rồi. Nashima nói với anh, lần trước anh đưa em đi khám răng, về thì mất tấm thảm, chắc là Soja lấy. Con trai lớn nói, Soja cái gì cũng lấy, anh nhất định sẽ tìm ông bố chồng nói rõ, bảo ông đòi lại thảm từ Soja. Giờ dưới đất không có thảm, vừa lạnh vừa bẩn. Anh lại dặn Nashima cất kỹ đồ người quay phim mang tới, không để Soja lấy mất nữa. Nashima nói, trong nhà không có chỗ giấu,
chỉ có thể để trong lều. Con trai lớn bảo cô nghĩ cách, cố gắng đừng để Soja thấy. Sau này hễ Soja tới, thì Nashima phải đuổi đi, không cho lại gần lều. Trong phòng khách rất ấm, ông bố chồng nằm nói chuyện với bà mẹ chồng, hoàn toàn không quan tâm con trai lớn bên ngoài. Soja rảnh rỗi không có việc làm, lại để ý tới Lee Min-ho. Cô nói tóc Lee Min-ho xấu, muốn cắt lại cho cậu bé. Lee Min-ho không cho cắt, định trốn đi. Ông bố chồng gọi cậu lại, bắt buộc để Soja cắt tóc. Lee Min-ho miễn cưỡng theo Soja ra sân. Chuẩn bị xong, Soja bắt đầu cắt, trong tay là kéo, lấy Lee Min-ho làm thử tay. Lee Min-ho nói mình sợ kéo làm bị thương. Soja bảo cậu yên tâm, cô sẽ cẩn thận, chỉ cần nghe lời thì sẽ không sao. Vừa cắt tóc cho Lee Min-ho, Soja vừa dặn dò, sau này phải chơi với hai đứa nhỏ, không được bắt nạt, cũng không được tranh đồ ăn. Nếu không nghe lời, cô sẽ không đối xử tốt nữa. Cuối cùng tóc cũng cắt xong, ông bố chồng khen tóc đẹp, còn khen tay nghề Soja. Lee Min-ho chịu không nổi, nói người rất ngứa, chắc do tóc vụn rơi vào. Ông bố chồng bảo cởi áo ra xem, phủi tóc đi. Soja cởi áo khoác cho Lee Min-ho, nhưng cậu vẫn ngứa. Cô lại đổi áo khác. Lee Min-ho nói đầu vẫn ngứa, muốn gội đầu. Soja nói, ở đây không gội được, muốn gội thì đi tìm Nashima, để Nashima gội cho. Cậu nói Soja vừa cắt tóc cho mình, bảo sang đây nhờ gội đầu. Con trai lớn khen tóc Lee Min-ho đẹp, còn nói Soja biết quan tâm rồi. Có phải Soja đã thay đổi? Nashima nói, phải đi hỏi cho rõ, xem Soja rốt cuộc nghĩ gì. Sao tự nhiên cắt tóc cho Lee Min-ho? Có phải cố ý gây phiền không? Con trai lớn ngăn cô lại, nói Soja đã tốt hơn, không nên đi gây chuyện. Nashima nhắc lại chuyện trước, hai đứa nhỏ nổi mẩn, Soja đổ lỗi cho họ, còn tới làm ầm ĩ, không cho cô bế hai đứa. Cô cũng không cho Soja cắt tóc. Hơn nữa, trời lạnh thế này gội đầu sao được, muốn Lee Min-ho cảm lạnh à? Rõ ràng Soja cố tình gây chuyện. Nashima ra sân, thấy Soja đang giặt đồ, liền hỏi vì sao cắt tóc Lee Min-ho. Soja nói, làm việc tốt cũng sai à? Nashima nói nếu thật lòng thì nên gọi cô sang gội trong phòng khách, trong đó có lò sưởi, không bị lạnh. Soja nói chỉ lo cắt tóc, còn gội thì ra ngoài. Nashima đá văng cái chậu, nói muốn gội thì vào phòng khách. Soja không cho, hai người lại cãi nhau. Soja nói, phòng khách là của cô cắt tóc là việc tốt. Nashima lại tới gây chuyện, sớm biết vậy đã không cắt. Nashima nói, cô không nhờ cắt, vậy sao tự ý làm? Soja đẩy Nashima ra, nói Lee Min-ho ở nhà cô muốn làm gì cũng được, nếu không muốn tiếp xúc thì dắt Lee Min-ho về lều. Soja kéo Nashima ra ngoài, bắt ra ngoài gội đầu. Nashima không chịu, cô bắt gội trong phòng khách, ngoài trời lạnh quá. Lee Min-ho bị cảm thì sao? Soja nói, cảm hay không không liên quan, tóm lại không cho gội trong phòng khách, nếu không đi, cô sẽ gọi ông bố chồng. Nashima kéo Soja tới vòi nước, nói gội nước lạnh thử xem. Soja giật ra mắng cô. Nashima đáp lại, cắt tóc xong lại bắt gội ngoài trời, rốt cuộc có ý gì? Hai người tiếp tục cãi vã. Ông bố chồng nghe thấy chạy ra, hỏi sao lại ồn ào. Soja nói, Nashima gây chuyện, chê trách việc cắt tóc. Nashima giải thích, chỉ muốn gội trong phòng khách, sợ ngoài trời bị lạnh. Con trai lớn bảo cô về trước, gội cho Lee Min-ho. Ông bố chồng lại bảo vệ Soja, nói Soja có lòng tốt, sao còn trách móc, bảo họ mau rời đi, không chào đón họ, cũng không cho Lee Min-ho quay lại. Nashima hiểu ra ý đồ, Soja muốn đuổi Lee Min-ho. Cô phản ứng lại, con trai lớn giữ cô lại. Soja lại than với ông bố chồng, nói mình làm việc tốt mà còn bị đối xử vậy, đòi đuổi họ ra lều. Soja đưa quần áo Lee Min-ho cho Nashima, bảo cầm đi rồi rời khỏi. Lúc này con trai lớn mới hiểu ra, tất cả đều là Soja sắp đặt để đuổi Lee Min-ho. Nashima tức giận phản ứng, con trai lớn giữ cô lại. Soja lại đóng vai nạn nhân, nói mình làm việc tốt. Nashima lại gây sự, đòi đuổi họ đi, bắt cả nhà chen chúc trong lều, rồi đưa đồ của Lee Min-ho, bảo họ cầm đi ngay. Lúc này con trai lớn mới nói ra, Soja cố tình giăng bẫy, muốn đuổi Lee Min-ho đi. Soja nói, tất cả đều do Nashima gây ra, trước đây còn thương Lee Min-ho, giờ thì không nữa.
bảo họ đi hết. Con trai lớn nói, Soja quá xấu xa, giả vờ cắt tóc, rồi cố ý gây mâu thuẫn. Mọi chuyện đều do Soja sắp đặt. Anh lại trút giận lên Nashima, nói cô không nên đi tìm Soja. Giờ mọi chuyện rối lên, Lee Min-ho cũng không còn chỗ ở. Soja bảo đừng nói nữa, mau rời đi đi, ra ngoài gội đầu cho Lee Min-ho. Ông bố chồng đuổi họ ra. Con trai lớn lại quay vào tìm Soja, nói cô quá thâm độc. Soja nói, mình làm việc tốt, họ không biết điều, ở liều là đáng đời. Ông bố chồng bảo Soja thôi đi, rồi quay sang nói con trai lớn, ra ngoài gội đầu cho Lee Min-ho, gội xong đưa cậu về. Soja không cho đưa về, bảo họ cùng ở lều. Con trai lớn và Nashima rời đi. Soja lại hỏi người quay phim, muốn người quay phim phân xử. Cô nói mình làm việc tốt, mà con trai lớn và Nashima gây chuyện, bảo người quay phim sau này đừng quan tâm họ nữa, cũng đừng mang đồ tiếp tế cho họ. Mọi chuyện kết thúc tại đây. Người quay phim mang bật lửa cho con trai lớn, dùng tiện hơn Diêm rất nhiều. Lần trước Diêm của họ bị ướt, con trai lớn phải đi xin Diêm, còn xảy ra cãi vã với Soja. Giờ có bật lửa rồi, không lo nhóm lửa nữa. Con trai lớn cảm ơn người quay phim, rồi thử nhóm lửa, xem bật lửa dùng thế nào. Quả thật rất tiện, chỉ một lát là lửa bùng lên. Anh lo Nashima chưa quen dùng, nên kiên nhẫn chỉ lại, rồi đưa bật lửa cho Nashima, bảo cất kỹ đừng để Soja thấy, nếu không Soja lại lấy mất. Nashima cất bật lửa vào lều, con trai lớn dọn lại chỗ rửa cho cô. Bàn rửa được chỉnh xong, anh nói với Nashima, mình đã kê bàn rửa nghiêng, khi rửa bát nước sẽ chảy xuống, không làm ướt giày của cô. Sắp xếp xong xuôi, anh lại giục Nashima sang nhà hàng xóm múc nước. Anh nói mình khát muốn uống trà. Nashima xách xô đi, con trai lớn ngồi thêm củi. Một lúc sau, Nashima xách nước về. Con trai lớn nói đã nghĩ kỹ rồi, hôm nay không đi làm, muốn bàn chuyện xây nhà. Chỗ cũ xây nhà quá trũng, mưa xuống dễ đọng nước. Anh quyết định bỏ chỗ đó, chọn lại một vị trí khác, rồi chỉ cho Nashima xem, sau đó đi tới, giải thích kế hoạch của mình. Con trai lớn nói, chỗ này gần đường, lại có nắng chiếu tới. Anh đã nói với hàng xóm, họ cũng đồng ý. Trước tiên xây kho nhỏ, có thể chuyển vào ở, có tiền rồi mới xây nhà lớn. Khi anh nói kế hoạch, Nashima chẳng buồn nhìn. Cô biết anh lại tìm cớ không đi làm. Ngày nào anh cũng nói xây nhà, nhưng chỉ nói miệng, chưa bao giờ làm thật. Không riêng gì Nashima, mọi người cũng không tin anh nữa. Anh hỏi kế hoạch có ổn không? Nashima nói, không muốn nghe kế hoạch, cô chỉ muốn có nhà. Nếu anh còn nói suông, cô sẽ thật sự tức giận. Con trai lớn trấn an cô, nói lần này là thật. Người quay phim vào phòng khách, ông bố chồng thấy vậy liền gọi, muốn nhờ giúp đỡ. Ông bố chồng than thở, nói mình đang bệnh, cần đi khám, nhưng chi phí rất cao, muốn mượn tiền người quay phim. Người quay phim hỏi bệnh gì, ông nói tim có vấn đề, nếu không được giúp, không biết nhờ ai. Ông từng muốn bà mẹ chồng và Soja đi làm, nhưng không thể, họ phải ở nhà chăm ông và hai đứa nhỏ. Nếu giúp được thì xin giúp. Người quay phim nói, thu nhập quay phim cũng không nhiều, lại thường xuyên mang đồ tiếp tế, anh cũng phải sống, không thể cho nhiều tiền, thật sự không xoay được. Anh đã cố gắng hết sức, mong ông hiểu. Ông bố chồng nói, chẳng lẽ anh nỡ nhìn tôi không ai lo, anh quay ở đây bao năm, ít nhiều cũng giúp chút, cho tôi vượt qua lúc này, tôi sẽ nhớ ơn. Người quay phim đáp, không thể đưa tiền, chỉ có thể mang thêm chút đồ. Anh chỉ làm được vậy, khuyên ông nghĩ cách khác. Bà mẹ chồng lên tiếng, Soja chẳng phải có tiền sao, tôi bảo ông hỏi rồi mà ông không chịu. Người quay phim cũng cần nuôi gia đình, hà cớ gì làm khó anh ấy. Ông bố chồng hỏi Soja mượn tiền, nói mình đang cần. Soja nói, mình hết tiền rồi, thời gian gần đây, ăn uống trong nhà đều do cô lo, tiền đã hết sạch, bảo ông đừng nghĩ nữa, hãy tìm cách khác. Nói xong Soja đi đổ rác xong, cô lại sang gây chuyện với Nashima, hỏi ở đây có lạnh không, sao còn chưa dọn đi. Nashima bảo cô rời đi, đừng tới quấy rầy. Soja nói chỉ tới xem họ còn ổn không. Nashima nói họ sống tốt, không cần cô lo. Soja thấy len trong tay Nashima, liền đòi đưa cho mình. Nashima không đưa, bị Soja giật lấy. Soja cầm len hỏi, len này ở đâu ra? Con trai lớn nói,
người quay phim cho. Anh ấy đối xử với họ rất tốt, không chỉ mang đồ ăn, mà còn nhiều thứ khác. Con trai lớn nói quá nhiều. Soja bắt đầu khó chịu. Cô hỏi sao không mang đồ cho mình. Nếu sau này không mang cho cô, thì cũng không được mang cho họ. Con trai lớn lại khoe khoang trước mặt Soja, nói người quay phim cho đồ ăn, còn cho cả len. Soja tức giận đi tìm người quay phim, hỏi vì sao không mang đồ cho cô, cấm mang đồ cho con trai lớn nữa. Nếu bị phát hiện, cô sẽ không cho quay Nashima, bắt anh rời đi. Soja còn đe dọa, nếu thấy đồ do người quay phim mang tới, cô sẽ đập nồi, nói rồi đá đổ xô nước. Con trai lớn nói, cuộc sống đã khó khăn, Soja còn muốn đập nồi, không cho họ sống yên sao, bảo Soja đi ngay. Trước khi đi Soja ném đá vào bếp, cô thật sự dám phá nồi. Con trai lớn đuổi theo, nhưng không kịp. Nashima thấy hòn đá vừa ném, đập trúng ấm nước, làm ấm bị lệch. Cô dựng lại ấm, rồi gọi với theo Soja, nói suýt nữa làm hỏng ấm nước. Cô cũng trách con trai lớn, không nên nói chuyện tiếp tế trước mặt Soja. Con trai lớn nói, do Nashima đan áo, bị Soja thấy, là lỗi của cô, sao lại đổ cho anh. Nashima nói, chính anh khoe khoang, giờ Soja biết họ được giúp, lại bám người quay phim đòi đồ. Con trai lớn xin lỗi người quay phim, nói mình không cố ý, xin được tha thứ, vì họ còn phải nhờ tiếp tế, nhờ người quay phim đừng giận. Người quay phim nói, sau này sẽ giảm việc mang đồ tới, bảo con trai lớn chuẩn bị tinh thần. Nashima nói, cứ dựa vào người quay phim mãi cũng không ổn, hỏi bao giờ con trai lớn đi làm. Con trai lớn nó không có thời gian, vì phải xây nhà, đợi xây xong rồi mới đi làm. Soja chuẩn bị nấu ăn, mang dụng cụ bếp ra, thấy người quay phim tới. Cô nói với anh ta, nhà tôi không thiếu đồ tiếp tế, tôi cũng không cần, cũng không cho mang cho Nashima. Cuộc sống của chúng tôi rất ổn. Sáng nay tôi còn mua thịt gà, hôm nay ăn gà nướng. Người quay phim nói, Soja ăn uống tốt thật, thu nhập quay phim của tôi cũng không cao, chưa từng mang thịt cho Nashima. Soja nói, nhìn Nashima bây giờ xem, gầy hơn trước nhiều, lại còn ở trong lều lạnh, sớm muộn gì cũng rời đi. Con trai lớn bảo cứ chờ xem. Người quay phim không nói thêm, quay người rời đi. Ra ngoài thì gặp Abu. Abu dẫn theo các con tới. Anh đi thẳng tìm con trai lớn. Abu tới rồi, anh dẫn con tới tìm vợ cả, nhưng vợ cả không ở nhà. Người quay phim mấy hôm chưa ghé chỗ Abu, có lẽ Abu mới thấy rõ vai trò của vợ cả, nên mới tìm tới. Con trai lớn nói, không gặp vợ cả, bảo Abu tìm chỗ khác. Abu nói, đã tìm khắp nơi, không thấy nên mới tới đây. Anh hỏi tiếp, hai người cũng bị Soja đuổi ra à? Con trai lớn nói, rất hối hận khi cưới Soja, nếu không cưới cô ta, đã không bị đuổi ra ngoài. Soja còn ngày nào cũng gây chuyện, anh chịu đủ rồi, nhờ Abu cho lời khuyên. Abu nói, mình cũng chẳng có cách, anh cũng bị Soja đuổi đi, còn phải cảm ơn con trai lớn, nếu không nhờ anh, Soja đã tìm tới chỗ tôi rồi, giờ tôi sống khá yên ổn, không còn bị làm phiền. Abu khuyên nên ra ngoài thuê nhà, dù không tránh được Soja, cũng hơn ở lều. Con trai lớn nói, đã mua mảnh đất này, không muốn rời đi, còn định xây nhà nhờ Abu giúp. Abu nói, sẽ vào thăm ông bố chồng trước, dù sao cũng là cha, chuyện xây nhà để sau. Nói xong Abu dẫn các con đi. Ông bố chồng thấy Abu rất vui, chào hỏi cả anh lẫn các cháu, rất niềm nở. Lần trước con gái út của Abu rời đi, còn chưa biết đi, giờ đã chạy được rồi, ít nhất họ rời đi nửa năm. Mọi người vào phòng khách, Abu bảo con gái út sang chơi với hai bé. Soja nói, sữa bột của hai bé hết rồi, đòi Abu đưa tiền nuôi dưỡng. Abu nói, lần trước đã đưa 50 triệu, mọi chuyện đã xong từ lâu, không hiểu sao còn đòi. Ông bố chồng cũng trách Soja, nói Abu mới về đã đòi tiền, như vậy không được, ít nhất cũng chờ đã. Abu bế hai bé, dù sao cũng là con mình. Soja lại không cho bế, nói Abu không được đụng vào. Bà mẹ chồng nói, hai bé là con của Abu, sao lại không cho bế. Soja lại nhắc tiền nuôi dưỡng, nói sữa bột đã hết, nếu Abu không đưa thì hai bé đói. Abu bực mình, đặt hai bé xuống, nói rõ đã thanh toán xong từ lâu, nếu còn nhắc nữa anh sẽ đi. Nói xong quay người, chuẩn bị rời đi. Ông bố chồng lại trách Soja, nói cô quá nóng vội, sao không chờ thêm chút, sao cứ bám Abu đòi tiền. Abu chịu không nổi, vì Soja cứ đòi mãi. Abu sắp rời đi,
Soja cuống lên, bảo ông bố chồng chặn Abu lại. Nếu anh đi thì không tìm được nữa. Nói xong đuổi theo. Soja đòi đưa tiền rồi mới cho đi. Nói trong nhà ăn dùng đều do cô lo. Nếu Abu không đưa, ông bố chồng và bà mẹ chồng cũng đừng ăn. Ông bố chồng lại ngăn cản. Nói Abu khó lắm mới về một lần. Muốn dọa anh đi sao? Yêu cầu từ giờ không được nhắc tiền nuôi dưỡng nữa. Con trai lớn nói họ đã ly hôn. Tiền nuôi dưỡng đã đưa một lần. Giờ anh từ chối trả thêm. Soja nói, hai bé là con của Abu. Không đưa tiền thì hôm nay đừng hòng đi. Cô đóng cửa lại. Ông bố chồng tức giận, liên tục ngăn Soja, chỉ sợ dọa Abu bỏ đi. Thực ra ông cũng muốn xin tiền sinh hoạt, nhưng chưa kịp nói thì Soja đã chen vào. Nếu Abu đi mất, tiền sinh hoạt của ông cũng mất. Nhìn như ông đang giúp Abu, nhưng trong lòng cũng có tính toán riêng. Soja lúc này không nghe ai nữa, chỉ chăm chăm đòi tiền nuôi dưỡng. Còn nói đã biết Abu ở đâu. Nếu không bị ông bố chồng cản, cô đã tìm tới từ lâu. Abu không tin lời đó. Anh nghĩ Soja không biết chỗ mình. Bảo cứ thử đi tìm, xem có tìm được không. Soja nói, chị dâu của vợ cả đã nói cho biết, nếu Abu không đưa tiền, cô sẽ tới gây rắc rối. Bà mẹ chồng cũng bảo Soja dừng lại. Abu vừa mới về. Soja nói, hôm nay không nghe ai, không đưa tiền là không xong. Cô đi mang giày, chuẩn bị tới chỗ Abu. Ông bố chồng khuyên, giờ không đưa tiền, đi gây chuyện liệu có được gì. Soja nói với ông và bà mẹ chồng, không giúp đòi tiền, thì sau này đừng ăn đồ của cô. Còn lớn tiếng với bà mẹ chồng, trong mắt Soja chỉ có tiền, không nghe ai cả. Abu nghiêm giọng nói với Soja, đừng hòng lấy thêm tiền từ tôi, bảo cô tránh xa tầm mắt. Anh tới chỉ để thăm ông bố chồng và bà mẹ chồng, không muốn gặp Soja. Soja nói, dù sao cũng biết Abu ở đâu, anh đi rồi cô vẫn tìm được, bảo Abu đừng ép cô.